Xin chào cả nhà, hôm nay Hà sẽ giới thiệu đến cả nhà mình bộ phim kể về một câu chuyện kỳ lạ. Nghĩ sao mà một cô gái buổi tối vừa mới thân thiết với em trai, đến sáng hôm sau cô ấy đã quay sang thân tình với anh của hắn. Vâng, hai anh em nhà kia cùng để mắt đến một cô gái cả nhà. Và câu chuyện thú vị ở chỗ là bọn họ sống trong cùng một cơ thể, và phân chia thời gian và nhân cách bằng một mảnh kim loại gắn ở tai. Người anh, Jonathan sẽ tỉnh dậy vào ban ngày và người em trai John sẽ chiếm lấy cơ thể đó, vào ban đêm. Jonathan làm việc ở một công ty kiến trúc, anh quay video mỗi ngày để báo với em trai công việc mỗi ngày của anh ta. Người em sẽ thức giấc vào ban đêm, và sẽ quay video để trả lời anh trai mình một số vấn đề quan trọng, thời gian còn lại nó dùng cơ thể này để đi quẩy tung nóc các quán bar. Jonathan có một cô bạn đồng nghiệp, Allison. Dù giữa hai anh em đã có thỏa thuận với nhau làm gì thì làm, nhưng không được vướng vào con gái. Nhưng John khuyên anh trai mình nên theo đuổi Allison. Vì một chút kích thích hormone cũng không gây hại gì cho bọn họ cả. Vì phải sống hai cuộc đời trong cùng một cơ thể nên cả hai thường cảm thấy bị quá tải và mệt mỏi. Thắng anh sử dụng cơ thể để đi cày ban ngày, và đêm đến thằng em dùng nó để đi quẩy. Chính vì vậy mà, dù quản lý cho anh tham gia vào một dự án lớn để chứng tỏ năng lực bản thân, nhưng anh từ chối vì không có đủ thời gian và sức khỏe để đảm nhiệm. Sáng đó, Jonathan tìm thấy một cái khăn của quán bar ở trong túi áo của mình. Anh hỏi em trai, nhưng John đã phủ nhận việc ăn chơi đập phá của mình. Jonathan quyết định đi tìm sự thật ở quán bar và biết được bí mật của em trai mình. Đêm John đến đây để gặp gỡ một người phụ nữ. Jonathan quyết định thuê một thám tử để điều tra hành tung của chính mình. Và Jonathan đã biết được lý do mà anh luôn cảm thấy đuối, như con cá chuối mỗi khi thức giấc là vì thằng em tai hại đi vuốt cột với Elena, cô gái bartender đến 6 giờ sáng mới trở về nhà. Trong khi Jonathan theo dõi Elena, anh bị cô phát hiện và ngạc nhiên vì gặp anh vào ban ngày. Sáng hôm sau, thằng em tức giận trong video. Hãy tránh xa người yêu của em ra. Chúng ta đã thỏa thuận là sẽ không yêu đương gì tầm này cả. Thằng em đành nuốt trôi cục tức và ậm ừ hứa sẽ nói sự thật với Elena. Sáng hôm sau, Jonathan nhận được thông tin thằng em đã chia tay bạn gái vì không muốn nói sự thật với cô nàng. Thế mà mọi chuyện đâu kết thúc đơn giản vậy. Elena đến nhà tìm gặp Jonathan, người mà cô cứ nghĩ là John. Dù Jonathan đã giải thích anh không phải người cô tìm và hai anh em anh đang chia sẻ chung một cơ thể, nhưng cô gái không tin. Nàng cho rằng đó chỉ là cái cớ để anh chia tay nàng. Những ngày sau đó, John không quay video để nói về cuộc sống của anh ấy cho anh trai nữa. John đã bặt vô âm tính. Jonathan rất lo lắng, anh tìm đến Elena, anh đưa cho cô những tài liệu và tình trạng của hai anh em và một cuốn sách. Anh cũng cho cô xem mảnh kim loại sau tai của mình. Nó hoạt động như một bộ đếm thời gian cho cả hai người. Anh ấy nhờ cô quay video của Ron giúp anh, vì hai anh em đã nhiều ngày nay không nói chuyện với nhau. Mặc dù nhận được video từ Elena nhưng anh không nhận được phản hồi gì từ em trai cả. Dù vậy anh vẫn gửi video đều đặn cho em trai mình. Một buổi sáng, Elena đến nhà trà sách cho anh. Cả hai đi ăn cùng nhau, và cô ấy đã kể cho Jonathan cuộc gặp gỡ của cô với John. Jonathan cũng nói với cô về thỏa thuận không gái gú của hai anh em. Họ bắt đầu thân thiết và có số điện thoại của nhau. Không biết từ lúc nào, Jonathan đã bắt đầu nảy sinh tình cảm với người vuốt cột của em trai mình. Khi đến nhà cô ấy chơi, thật không may anh ấy đã bỏ qua giờ giới nghiêm và ngủ quên tại nhà của Elena. Sáng hôm sau, anh thức dậy và cuối cùng em trai đã hồi âm cho anh. John lo lắng vì không nhận được video của anh như mọi ngày. Sau giờ làm việc, Jonathan gặp Elena và nói lời chia tay cô ấy. Tốt nhất là chúng ta không nên gặp nhau nữa. Ngạc nhiên là cô gái đến bên cạnh và hôn anh. Rồi thằng em nó làm gì thì thằng anh nó làm y như vậy với cùng một cô gái. Về đến nhà, Jonathan giấu nhẹm việc làm xấu xa xấu xí của mình. Anh nói dối em trai mình đã thân mật với cô bạn đồng nghiệp Allison. Từ sau khi có tình yêu, cuộc sống của hai anh em dần được cải thiện. Tuy nhiên, những rắc rối bắt đầu phát sinh khi Jonathan phải điên đầu che giấu cho cuộc tình lén lút của mình. Một hôm, thằng anh thức dậy với gương mặt bầm tím, và phải đi làm với con mắt gấu trúc kỳ dị này. Thì ra tối hôm qua, John phát hiện tay thám tử do Jonathan thuê bám theo mình. Anh tấn công anh ta và được tặng về một con mắt thâm quầng. Jonathan bắt đầu nghĩ đến những rắc rối khi hai con người phải sống trong cùng một cơ thể. Anh muốn một trong hai người ra đi để giải thoát cho người còn lại. Tuy nhiên, khi kiểm tra ngăn kéo của em trai, anh thấy thuốc trầm cảm. Sau khi đến bác sĩ, anh quay về nhà, và quyết định thú nhận sự thật với John về chuyện tình cảm của anh với Elena. Thế nhưng anh đã đổi ý vào phút cuối, anh xóa các video và đi ngủ. Hôm sau, Jonathan bị đuổi việc vì đã đột nhập vào phá hoại văn phòng làm việc tại công ty. Thật không may, John đã làm việc đó vào ban đêm, và đã bị camera trong tòa nhà ghi lại. John đã cố tình làm điều đó để trả thù anh trai vì dám cắm sừng mình.
Jonathan tuyên bố với John anh đã mất việc đồng nghĩa, với nguồn thu nhập nuôi sống cả hai đã mất. John muốn ra đi để nhường lại cơ thể này, cho anh trai có thể sống trọn vẹn cuộc sống của chính mình. Jonathan nhiều lần thức dậy dưới một cây cầu và không nhớ gì về sự việc. John yêu cầu gỡ bỏ mảnh kim loại để giải thoát cho anh ấy, nếu không anh sẽ hủy hoại cả hai. Tình thế nguy cấp, Jonathan phải trói cổ tay mình để đảm bảo John chịu ở yên khi Jonathan đang ngủ. Thế nhưng sáng hôm sau, John liên tục muốn chiếm quyền kiểm soát cơ thể và cứ mỗi lần như vậy, Jonathan lại thấy mình đang ở trong những tình huống trớ trêu sau khi tỉnh lại. Cuối cùng, Jonathan cũng đã quyết định xé toạc mảnh kim loại ở tai. Cả hai lúc này đều tỉnh và ở trong cùng một cơ thể. Nhưng cơ thể này không thể chịu nổi cả hai, vì thế sau cùng Jonathan đã rời đi để lại toàn bộ cuộc sống cho em trai mình. Bộ phim kết thúc thật buồn. Đây là bộ phim ly kỳ hấp dẫn, đáng để mất thời gian của các bạn. Hà chúc cả nhà mình xem phim vui vẻ. Bản tóm tắt vỏn vẹn vài phút này, không thể lột tả hết được tinh thần và cái hay của bộ phim, vì vậy các bạn hãy xem phim để cảm nhận hết những điều hay ho thú vị, hoặc những bài học đắt giá mà bộ phim đem lại nhé. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha, chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.